kẹo đồ chơi hình chú ốc sên. Rồi luôn, mình kêu như vậy không biết các bạn thấy có giống chú ốc sên hay không, chứ mình thấy cũng không giống lắm, mà do là mọi người gọi là máy cắt kẹo hình ốc sên cho nên mình cũng bắt chước gọi theo đó. Nhìn cái máy cắt kẹo như thế này mình tưởng đơn giản, tưởng không vui, nhưng mà ai ngờ vui không tưởng luôn nha. Mình cứ tưởng rất là khó sử dụng hoặc là không sử dụng được, nhưng mà không ngờ mình chỉ cần đẩy như thế này là kẹo dẻo sẽ được đẩy ra bên ngoài thật nè. La chang, lúc này mình đâu có biết đâu, mình lấy tay mình kéo ra nè các bạn. Mình định lấy ra hết xem là cái kẹo dẻo bên trong có dài hay không. Bây giờ mình sẽ cắt kẹo dẻo nha. La trời, cái máy cắt kẹo dẻo này cũng khá là bén nha. Kẹo dẻo này rất là ngon nha, không có chua lắm. Và đặc biệt là kẹo dẻo này rất là nhiều màu sắc, nhìn cũng rất là đẹp luôn. Vậy là bây giờ mình đã có một hộp kẹo dẻo thần kỳ rồi. Cứ ăn hết kẹo dẻo bên trong, chúng ta sẽ mua kẹo dẻo để vào tiếp thôi. Vừa ăn vừa được chơi khá là vui nhộn, đồng thời có thể bảo quản kẹo dẻo luôn. Bình thường mình ăn kẹo dẻo ăn đâu có hết đâu, làm biếng lấy còng thun cột lại. Có cái hộp kẹo dẻo này bảo quản thật là tiện lợi luôn. Và kẹo dẻo bên trong cũng khá là dài luôn nha các bạn.